Hello, mình là Khanh, hiện nay là phi công của hãng Pacific Airlines. Video hôm nay mình sẽ nói về một chủ đề mà bản thân mình cũng đã suy nghĩ rất là nhiều. Không biết là đôi khi mình đã chia sẻ quá nhiều về hành trình trở thành phi công của mình trong suốt hơn 2 năm qua để có được mình của hiện tại. Có khi nào lại khơi dậy cái đam mê bay, khát khao được chinh phục bầu trời của mọi người hay là không? Có thể là một phần lớn các bạn theo dõi mình cũng thích hàng không, thích bầu trời như mình. Một phần khác lại không hoàn toàn thích, nhưng mà bởi vì đã nghe mình nói quá nhiều nên là cũng bị lung lay và đem lòng yêu mến cái ngành này luôn. Bức tranh mà mình vẽ ra cho mọi người chủ yếu là những viễn cảnh tươi đẹp, hào nhoáng của nghề phi công. Dù là mình cũng đã chia sẻ rất là nhiều những cái khó khăn mình đã, đang và sẽ trải qua, nhưng mà cũng không thể áp đảo được cái sự lung linh, hình tượng khuôn ngầu khi mà mình tự giới thiệu mình là phi công, phải không mọi người? Tuy nhiên là phải thú thật với mọi người là mình rất là sợ có những bạn quyết tâm trở thành phi công cho bằng được bằng mọi cách chỉ vì những lời mình nói thôi á. Vì phi công không phải cứ muốn học là sẽ học được, có rất là nhiều cái yếu tố đi kèm như là sức khỏe, tài chính, khả năng điều khiển máy bay, ABCDZ nữa. Nếu chỉ thiếu một trong những yếu tố đó thôi thì mình thật lòng muốn nhắn nhủ mọi người hãy chọn nghề khác đi. Vì càng đi càng vất vả, thậm chí là sẽ hối hận vì cái sự lựa chọn đó của mình nữa. Quyết định đi học phi công cũng đồng nghĩa với việc là mọi người sẽ phải chấp nhận đánh đổi rất là nhiều thứ. Và mình thì vô cùng không muốn những cái điều đó xảy ra khi mà chính mình cũng góp phần trong cái quyết định to lớn đó của mọi người nữa. Nếu các bạn cũng yêu bầu trời, muốn gắn bó với ngành hàng không thì vẫn có vô số các ngành nghề khác phù hợp với mọi người chứ không nhất thiết phải là phi công. So với nghề kề cạnh bên thôi là tiếp viên hàng không thì cũng đã ít hơn gấp nhiều lần rồi, cũng phải 4, 5, 6 lần ấy. Huống hồ chi là so với các bộ phận mặt đất, có vô số các vị trí lớn nhỏ cùng nhau hợp lực để giúp ngành hàng không vận hành một cách tốt nhất, ổn định nhất, hiệu quả nhất. Ngành này ở Việt Nam tuy là vẫn còn bị gắn mác COCC, con cháu cha, mình cũng không có phủ nhận, nhưng mà hiện nay với tốc độ tăng trưởng phục hồi sau dịch cộng với lại lực lượng lao động đang trẻ hóa, ứng dụng công nghệ cao thì yêu cầu lực lượng lao động cũng đã khác nhiều, cơ hội nghề nghiệp rộng mở chứ không có còn bó hẹp như trước. Thì từ khi bắt đầu bước vào ngành, vào công ty, vào nghề rồi thì mình cũng đã mở mang được tầm mắt rất là nhiều. Đó là đằng sau việc khai thác những chuyến bay an toàn là hàng ngàn, hàng chục ngàn người phối hợp cùng với nhau để vận hành ngành công nghiệp hàng không này. Khi mà tận mắt thấy được những người đồng nghiệp cùng ngành của mình cũng làm việc chăm chỉ cả ngày cả đêm, không khác gì tụi mình lắm. Tất cả cũng chỉ cùng chung một mục tiêu cuối cùng, đó chính là vận chuyển được người và hàng hóa đi đến nơi và đến chốn. Và để vào được các bộ phận vị trí này thì mọi người cần phải học trường nào và cần có những kỹ năng gì. Từ những kinh nghiệm học tập và làm việc của mình có được trong ngành này cũng như là quan sát cá nhân, anh chị em, bạn bè, đồng nghiệp thì mình thấy những người làm trong ngành hàng không cần phải có một số phẩm chất và kỹ năng như sau. Đầu tiên là kỹ năng giải quyết vấn đề. Dù ngành hàng không là ngành mà mọi quy trình đều phải chuẩn chỉnh để đảm bảo an toàn cho người và hàng hóa, nhưng đồng thời cũng dễ phát sinh rất là nhiều vấn đề. Nếu mà có kỹ năng này sẽ rất là giúp ích cho công việc. Thứ hai là kỹ năng giao tiếp. Để mọi việc được phối hợp nhịp nhàng giữa các team, các nhân viên, giữa nhân viên và hành khách thì đây là một kỹ năng không thể thiếu. Đặc biệt là giao tiếp bằng tiếng Anh là tối quan trọng. Thứ ba là khả năng quản lý thời gian hiệu quả, đảm bảo công việc được vận hành một cách trôi chảy. Ngoài ra thì người làm trong ngành này cũng cần phải cẩn thận, chăm chỉ, yêu nghề và chịu được áp lực. Áp lực lắm mọi người ơi. Vậy thì với những cái yêu cầu như vậy, ngoài những phẩm chất sẵn có của mỗi người thì việc chọn trường như thế nào là hợp lý để các bạn có thể phát triển những cái kỹ năng trên cũng không phải là một cái điều dễ. Vì có vô vàn các sự lựa chọn ở đây thì đâu là sự lựa chọn thích hợp nhất cho những cái tiêu chí của mình, như là chi phí, chất lượng, khoảng cách địa lý, hay thậm chí là còn được đảm bảo việc làm sau khi học xong nữa. Không biết là mọi người đã biết chưa là trường RMIT đã ra mắt thành công ngành cử nhân khoa học ứng dụng hàng không và được đón nhận nhiệt tình tại Sài Gòn từ năm ngoái ấy. Tiếp nối thành công thì ngành sẽ bắt tiến đến Hà Nội trong thời gian tới. Trường đào tạo trải rộng phù hợp với nhiều con đường nghề nghiệp khác nhau như là hoạch định và quản trị sân bay, quản trị an toàn hàng không, hoạch định, điều hành và quản trị cho hãng hàng không, chiến lược, tài chính, đường bay và dữ liệu hãng hàng không, các vị trí điều hành sân bay ở khu vực dịch vụ công cộng, vận chuyển hàng không, vân vân và vân vân. Vì vậy nếu bạn yêu thích và muốn tìm hiểu ngành hàng không vận hành ra sao cũng như là tìm việc trong ngành hàng không thì có thể tìm hiểu thêm về trường nha.
Theo mình biết thì bằng cấp của RMIT cũng rất là xịn sò luôn, được công nhận toàn cầu á. Các hoạt động học tập thì cũng rất là thực tiễn như là workshop theo nhóm, bài tập thực hành dành cho cá nhân và nhóm, dự án, lớp thảo luận có giảng viên hướng dẫn, kiểm tra đánh giá và các tiết học đào sâu kiến thức. Những hoạt động này sẽ giúp ích rất nhiều để mọi người xây dựng được những cái kỹ năng tối cần thiết để có thể làm việc trong ngành này như là mình nói ở trên. Trong năm cuối, sinh viên sẽ có cơ hội ứng dụng kiến thức, kỹ năng vào trong môi trường làm việc thực tiễn ở môn dự án chuyên ngành hàng không, có thể làm việc ở trường hoặc là ở một doanh nghiệp thực tế. Cái này rất là quan trọng luôn. Ở ngành khác thì mình không biết, nhưng mà với ngành này mà không làm việc cọ sát thực tế thì sẽ không có làm tốt được, nên là mình đánh giá rất là cao cái hoạt động này. Để đặc biệt là các bạn học ngành này ở RMIT còn có cơ hội được lựa chọn hoặc chuyển tiếp sang RMIT ở Melbourne để có thêm kinh nghiệm học tập quốc tế, và thậm chí là có thể theo đuổi chuyên ngành phi công tại 2 điểm huấn luyện bay ở Point Cook và Bendigo do trường RMIT kết hợp với hãng Qantas của Úc thực hiện. Hàng không bản chất là một ngành có sự liên kết quốc tế rất là cao, đòi hỏi không chỉ am hiểu kiến thức chuyên môn về máy bay, hệ thống an toàn sân bay, mà còn là luật pháp của nước sở tại hoặc là luật pháp của điểm đến. Nên là việc được đào tạo bài bản trong một môi trường nước ngoài như vậy sẽ giúp các bạn sẵn sàng không chỉ cho doanh nghiệp hàng không trong nước mà còn là của các hãng hàng không quốc tế đặt tại Việt Nam. Đặc biệt là với mảng Việt Nam còn chưa phát triển nhiều như là vận tải hàng không nữa. Tóm lại là ngành hàng không ở đây có rất là nhiều sự lựa chọn học tập và làm việc cho mọi người. Nếu mà mọi người muốn tìm hiểu và đăng ký học ngành này tại trường RMIT thì có thể đăng ký ngay tại sự kiện sắp tới của trường vào ngày 26 tháng 6 này nha. Link mình sẽ để dưới phần mô tả các bạn bấm nha. Một chủ đề thật là dài, ngồi nói hết cả hơi. Chỉ muốn tóm lại với mọi người một câu là ngành này thật sự rất là to lớn và một tương lai phát triển không ngừng nữa. Những gì tụi mình thấy được trước mắt chỉ mới có một góc về ngành thôi. Nên là khi nói về ngành hàng không chỉ có những nghề nghiệp mà ai cũng biết như là phi công tiếp viên của tụi mình, còn có rất là nhiều vị trí khác cần được mọi người biết đến. Mà có khi được mọi người biết đến và tiếp cận rồi, mọi người lại thích hơn là những công việc trực tiếp ở trên bầu trời như là phi công tiếp viên tụi mình. Nên là video hôm nay sẽ tới đây thôi. Mong là sẽ gặp được nhiều đồng nghiệp tương lai của mình trong ngành hàng không nhờ video này nhé. Và cảm ơn mọi người thật là nhiều và hẹn gặp lại mọi người trong những video kế tiếp nha.